Hello anh em, không biết là anh em còn nhớ không? À, hôm mà mình review về con min này, con KTT min này cách đây 2 tuần, mình có hứa với anh em là sau khi mà burn in nó xong, mình sẽ loop và mình sẽ sau test lại cho anh em nghe cái âm thanh sau khi mà loop. Lý do mà mình burn in là vì hôm trước mình rút kinh nghiệm từ con Red White. Đợt trước con Red White là mình vừa mua về xong là mình đã loop luôn. Lúc đó là mình không đợi được, mình muốn thử xem là cái nó mượt đến đâu, nó thóc đến đâu, thế là mình loop luôn. Nhưng mà đấy là một cái nó hơi sai lầm, bởi vì switch khi mà chúng ta mua mới về, ngay cả khi là cái stem này với lại cái housing cái bề mặt của nó rất là mượt, nhưng không có nghĩa là nó sử dụng ngay được, mà nó vẫn có một cái độ sạn nhất định. Cái gì cũng vậy thôi, vừa mới sản xuất ra mà, thì nó khi mà nó ma sát với nhau nó sẽ có sạn nhiều. Và việc mà chúng ta lúc thông thường thì anh em sẽ bôi một lớp mỡ mỏng thôi, đúng không? Chứ còn bôi dày thì nó sẽ bị overlook. Anh em bôi một lớp mỡ mỏng mà nó vẫn còn độ ma sát cao, thì cái việc bôi mỡ đấy nó có thể nó khiến cho cái switch mượt hơn, nhưng mà cái ma sát thì nó vẫn còn nhiều. Thì rút kinh nghiệm từ con Red White như vậy thì con này là mình dùng 2 tuần. Cái tần suất của mình là mỗi ngày mình dùng phím 7 tiếng và mình sử dụng hết bàn phím luôn, cho nên là nó khá đều chứ không bị phím nào ít phím nào nhiều. Bởi vì những cái phím mà bình thường ít sử dụng là mình cũng đã key map nó thành những cái phím mà mình hay sử dụng hết rồi, nên là toàn bộ 68 con này, 67 phím này là mình dùng thường xuyên luôn, nên thành ra là cái độ burn in của nó là chắc là cũng đều. Còn trường hợp mà anh em sợ không đều anh em sợ là sẽ có những phím mà anh em ít dùng hơn thì anh em có thể mua những cái máy burn in. Mình thấy có một số bạn rất là sáng tạo, bạn ấy làm những cái máy burn in có vỏ bằng mica, nó có những cái trục quay. Thì anh em có thể mua những cái đấy để nó burn in được đều hơn. Còn mình thì là mình tự burn in bằng tay, bởi vì mình biết là cái tần suất sử dụng của mình nó nhiều và mình cũng dùng đều hết tất cả các phím. Thì hôm nay sau 2 tuần mình đã loop nó rồi. Loop thì mình housing với lại stem thì mình mix 205 với lại 105G0, 205G0 105. Còn cái spring cái lò xo là mình lắc 105. Chiều nay vừa loop xong, bây giờ mình sẽ lắp vào để mình sao test cho anh em nghe. Trước đây lúc mà mình mới chơi mình tìm kiếm ở trên mạng xem là nó có một cái công thức nào về cái thời gian burn in để mà loop switch hay không thì mình không tìm được. Mình có dùng cả từ khóa tiếng Việt lẫn từ khóa tiếng Anh, nhưng mà không biết làm sao có thể cái khả năng tìm kiếm của mình nó bị hạn chế, nói thẳng là tìm kém, nên là mình không tìm được một cái công thức nào, hoặc cũng có thể là nó chẳng có một công thức nào cả. Có một số anh em họ nói rằng là chỉ có những switch mà sử dụng cái nhựa POM thì mới nên burn in xong mới lúc, còn không thì kệ, cứ lúc luôn để dùng cũng được. Nhưng mà mình thì mình không nghĩ như vậy, bởi vì mình thấy là gì, và cũng không phải là chỉ có switch rẻ tiền, chỉ có switch rẻ tiền mới cần phải burn in xong mà mới lúc, mà ngay cả những cái switch cao cấp hơn, chẳng hạn như những con 20 ngàn, 20 mấy ngàn, 30 ngàn, 30-40 một con thì cũng nên như vậy. Vì là những sản phẩm mới ra đời ngay cả khi nó có giá cao, đúng không, cũng chưa chắc là nó đã ở cái trạng thái tốt nhất của nó. Thì chúng ta cứ thử nhiều cách để xem là như thế nào là mượt nhất, đúng không? Trải nghiệm thì cũng chưa chắc là cứ mua giá cao thì là nó ngon sẵn. Ngay cả giống như việc anh em đậu xe cũng thế thôi, đúng không? Nhiều khi là cái con tầm giá 20 triệu mà anh em đổ tâm huyết lên nhiều đồ chơi ngon lành, thì nó lại chạy ngon hơn cả một chiếc 30 triệu nhưng mà anh em mua về không làm gì. Mình ví dụ như vậy. Thì anh em cứ thử. Thời gian với lại tần suất của mình đó thì 2 tuần và 7 tiếng một ngày, nhưng mà
Anh em cũng không cần phải lấy đó làm công thức, bởi vì mình nghĩ là chưa chắc nó đã chuẩn với loại switch mà anh em đang sử dụng. Mình nghĩ là cách đo tốt nhất là anh em cứ dùng cái switch mới đó. Ban đầu anh em sẽ thấy nó sạn, đúng không? Nhưng mà khoảng dùng nhiều ngày sau anh em sẽ thấy là bắt đầu nó bớt sạn đi nhiều rồi. Đến một thời điểm nào mà anh em cảm thấy là nó khá là mượt mượt, ok rồi đó, chỉ có cái tiếng, cái âm thanh nó chưa hay, thì mình sẽ lúc thì lúc đó anh em cứ lúc để xem nó như thế nào. Tự tìm ra cái công thức riêng của mình. Và chắc là mình nghĩ là cũng chẳng có ai ra nổi cái công thức đâu. Thành ra cái này nó là cái trải nghiệm của mỗi người chúng ta thôi. Nhưng mà anh em cứ thử nhá. Anh em cứ thử. Ok, bây giờ mình vào keycap xong rồi mình sẽ sau test. Ok, bây giờ mời anh em nghe thử âm thanh của nó sau khi lúc nhá. Mình sẽ để cái link video con KTT Min hôm bữa mà mình chưa lúc, để anh em nghe lại cái âm thanh lúc mà chưa lúc thì nó như thế nào, và anh em so sánh với đã lúc ngày hôm nay nhé. Ok, bây giờ bắt đầu này. Start nhé. Ok, về âm thanh ấy thì khi mà mình so với con Red White mà đã lúc mới ấy, mua về lúc ngay ấy, thì có thể âm thanh của nó chỉ nhỉnh hơn một chút xíu thôi và rất khó để phân biệt. Nhưng mà về cảm giác thì mình nhận thấy là nó mượt hơn cả con Red White đã lúc. Nó rất là mượt, gần như là không còn thấy cái độ sạn khi mà cái stem nó lên xuống ở trong housing nữa, không còn cảm thấy nó sạn luôn. Còn về âm thanh thì quá ok rồi, với mình như thế này là quá ok, nghe rất là thóc, nghe rất là đã, âm nó trầm đặc bát. Đặc biệt là mình đang sử dụng với keycap FSA, vốn là bộ keycap mà nó hỗ trợ cho âm thanh nó trầm đục. Mình rất là thích cái âm này, rất là vừa ý cả về cảm giác, độ nặng nhẹ lò xo này, rồi cái âm thanh. Thì ok, anh em có thể tham khảo để burn in xong rồi mới lúc giống như mình, để xem là nó có tạo ra một cái trải nghiệm khác biệt hay không. Biết đâu sẽ thấy hay hơn, đúng không? Sẽ thấy mượt hơn, đúng không? Ok, xin cảm ơn anh em đã xem video. Xin hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Xin chào tạm biệt anh em.